lỗi không? Dạ. Để lên coi thử máy có lỗi. Không cần đâu. Cái lỗi đấy lỗi điển hình của mẹ, hoặc là nó cứ báo hình ắc quy rồi dừng xe nổ máy ấy. Dạ. Nó báo lỗi lâu chưa? Dạ 2-3 tháng chưa? Dạ cỡ đó. Dạ. Bên có bạn nó kêu cái này mình thay là nổ máy vừa thay được không? Hay là Được. Thế anh muốn em đấu nổ máy cho anh, nhưng mà đấu thế thì một số chiếc nó sẽ không hết cái lỗi đâu luôn đâu nhá. Anh phải chạy khoảng tầm làm kinh nghiệm của anh đi. Cứ theo cách mình đi. Dạ, làm nhé. Ủa, hôm qua báo bình mấy ampere ta? Đây bình 80. Đây 80 cho anh xem luôn đây. Đây anh kiểm tra cho em. Bình của anh ấy. Đây dung lượng này, nó thông số nó ghi trên đây. Bên này nó có công nghệ AGM không? Có. Nó chuyên dòng start top của bọn mẹ đấy, xem sao. Cái AGM thôi. Dạ. Đó, Silver AGM. Nói chung là mấy thằng này, thằng đó với thằng của anh nó là cùng một mẹ. Đấy, nó đây chờ em tháo lên xem, nó vừa đến đây này. Anh thấy không? Đây cái khay này. Như nó có cái bình phụ đúng không ta? Dạ. Nó trên kia kìa. Hổm đạt nhớ hình như là có đợt Covid chứ phải. Quên đề cái nó báo xe báo bình yếu. Dạ. Cái bình nó bị tụt cái này nữa. Nó báo lỗi từ ngày đó giờ luôn hả? Không, cũng sau này mới báo. Không, vừa hết chân luôn. Rồi có đề lên sạc. Chính như là cái đợt Covid á, cái đợt đó là cái bình nó bị cạn lại rồi. Này là điện hả? Điện thẳng nên mình chỉ điện lên đề chạy thôi à. Dạ vâng, nó đầy điện xăng rồi đấy. Mới có gọi về thế này. Dạ. Cái này thông thường nó từ khi báo đến khi nó hỏng hẳn cứ vài tháng tùy mức sử dụng. Nhưng mà gần Tết rồi thì nếu được thì thay cho chủ động. Đúng rồi. Sợ Tết đi nhiều mà trục trặc các bạn. Dạ. Ngày Tết là gọi dịch vụ anh đi tỉnh là cũng hơi khó. Anh lên lổ máy em. Máy à? Dạ đâu rồi ạ. Ok đấy. Nói chung là bình điện ở đây rồi, anh cứ đi như bình thường là ok thôi. Bình hư ở trên cũng nhiều nữa. Dạ. Để cho nó làm. Ở đâu anh ở đâu? Đèn gà nữa. Nhưng mà anh ở đó ở đâu? Rồi thế cứ để cho cậu về làm gì nào. Bên mình có ship bình đi không? Có ship hả? Có. Ship bình đi, ví dụ như trở thành cành mua bình của Kobe rồi mấy bình GS này như mình xài 70-80 ampere ấy, em kêu gửi địa chỉ nó có chuyện trở không? Anh vào nào trên đấy nhỉ? Gần trên Tho Mo á. Tho Mo thì Tho Mo phải anh tính em cái đường nào chứ bình thường ngày xưa anh lấy thì anh cũng phải đi ship xe chứ đúng không? Không, thường thì anh thích lấy chỗ này thì giá nó lại ổn hơn so với trên kia. Em hiểu rồi, nhưng mà ý là bên em thì bán được hết, nhưng mà cái trên Tho Mo thì nó sao quá, gần cửa khẩu luôn, không có rau gì á. Không, để chành xe được mà. Thì đó, được. Có chành xe là đi ngang của anh luôn á. Thế thì nhóc luôn anh, thì anh cho em cái chành xe kêu mày ra đây gửi cho anh là vào việc thôi. Giá là bên em cứ để anh giá tốt thôi. Tại xe cửa hàng nhiều lắm. Dạ. Cái chục phí thì mỗi xe đến hai bịch luôn. Dạ, tôi đây lấy bên em thì quen anh mình lấy chiếc này chiếc khác thì giá nó hợp lý. Đi qua cái vụ Tết này xe đậu đâu cũng đang Tết đó là đề không mua bình mới bây giờ. Dạ, cứ thế thì nhiều xe cứ thử thêm cái sạc nữa, nếu mà cái nào không ấy sạc lại là ok. Dạ, trường hợp để lâu anh em tài xế nó quên thì khi nó cũng chưa phải do quy đâu, do cái vấn đề khác ấy. Giá thì lúc nào cứ làm việc bên em ấy, xong là gửi thì đơn giản mà em ra mấy chành em gửi anh phát một luôn. Bây giờ ra sân bay đón người ấy. Dạ. Ok. Cho em đá anh cái này ngã phúc rồi. Đấy, anh cứ để đứng như vậy. Ok, em cảm ơn anh nhé.